trong mấy tháng vừa qua. Lo tổ chức đám cưới có mệt không anh? Nhiều lúc em nghe anh than, cứ có vợ mệt quá. Thật ra lúc đầu quen anh, em không nghĩ là hai đứa sẽ có ngày hôm nay. Nhưng mà anh đã cho em thấy được sự quan tâm, lo lắng. Anh kiên trì, chiều chuộng và lúc nào cũng đặt em lên trên hết. Em thật sự rất cảm động về tình cảm của anh dành cho em. Em biết là trong 4 năm vừa qua, chúng ta đã vượt qua rất là nhiều khó khăn. Nhưng mà em nghĩ là những khó khăn đó không là gì so với quãng đường sắp tới. Nên chỉ cần anh và em nắm chặt tay nhau thì em nghĩ chúng ta có thể vượt qua được hết mọi thứ. Em hy vọng là sau này, dù chúng ta có cãi nhau, có giận nhau hay xảy ra bất cứ chuyện gì đi nữa, chỉ cần chúng ta không buông tay nhau thì chúng ta sẽ vượt qua được tất cả. Cho đến thời điểm hiện tại, em cảm thấy hai đứa mình rất là may mắn. May mắn vì gia đình hòa thuận, vì công việc thuận lợi, tình cảm hai đứa cũng rất tốt. Và đặc biệt là em cảm thấy hai ba mẹ anh và ba mẹ em đã là một cái sợi dây gắn bó, là nền tảng để em và anh xây dựng gia đình hạnh phúc hơn. Trong tương lai, em và anh nhiều thứ cần phải giữ gìn và trân trọng. Em hy vọng là tình cảm của mình, tình cảm của ba mẹ chúng mình, tình cảm tất cả mọi thứ đều sẽ như hiện tại. Và em đã hạnh phúc lắm rồi. Cảm ơn anh vì mọi thứ. Anh muốn nói với em rằng cảm ơn em đã đến với cuộc đời của anh. Từ lúc quen em, cuộc sống của anh có ý nghĩa hơn, sống có mục đích hơn và mạnh mẽ hơn trước rất nhiều. Bởi vì anh lúc nào cũng muốn được lo cho em, làm tất cả mọi thứ vì em. 4 năm quen nhau, mặc dù trải qua rất là nhiều khó khăn, từ khó khăn gia đình, công việc cho đến những người khác, tuy nhiên thì đến hôm nay anh và em đều vượt qua được những khó khăn đó để cùng nhau hướng đến ngày trọng đại sắp đến. Anh hy vọng rằng sau lễ cưới, anh và em sẽ giữ mãi được tình cảm này. Anh và em sẽ cùng nhau đi hết cuối con đường, cùng nhau xây dựng tương lai gia đình hạnh phúc như anh và em đã từng vạch ra. Anh hứa từ nay cho đến hết cuộc đời sẽ yêu thương em, lo lắng cho em và cùng với em tạo dựng một gia đình hạnh phúc. Con muốn nói từ tận đáy lòng của mình rằng con cảm ơn ba mẹ đã mang Linh đến với cuộc đời của con. Cảm ơn ba mẹ đã đặt niềm tin ở con và gửi gắm Linh. Cảm ơn những tình cảm của ba mẹ đã dành cho con. Để đáp lại những điều này, con xin hứa sẽ yêu thương Linh, sẽ lo lắng và chăm sóc cho Linh để cùng Linh xây dựng một gia đình hạnh phúc.